nhà truyền thống nè. Trước đây thì xây nó trên cao, bây giờ cái sân nó lên cao, thành thử ra cái truyền thống vẫn còn, nhưng mà nó sụp xuống dưới rồi, không có sử dụng gì nữa trơn á. Giờ nếu mà có thể nâng lên cao bằng mặt đất, nâng lên cao được bằng mặt đất thì nó cao lên nó mới đẹp. Sơn sửa rồi lại, cái này hư hết rồi. Phía sau dắt phên rồi đi hết. Xung quanh gì thì nó trống trải mà hư hết, không còn sử dụng gì được.